Cực nóng, các báo lớn trên thế giới đồng loạt đưa tin về chiến thắng của quân đội Nga tại Kursk. Tờ Bill của Đức, mặt trận của Ukraine đã hoàn toàn sụp đổ. Trong khi đó, thì báo Independent của Anh đưa tin Ukraine đã mất gần hết lãnh thổ tại Kursk sau cuộc tiến công vũ bão của Nga. Thưa quý vị, dòng tít xuất hiện trên báo Italy của Ý. Quân đội Ukraine thất bại hoàn toàn tại Kursk. Và đương nhiên rồi, không thể thiếu New York Times của Mỹ. Chỉ hơn một tuần, từ cuộc rút quân chậm rãi của Ukraine đột nhiên đã trở thành một cuộc rút chạy tàn tác. Chiến thắng của Nga tại Suza và Kursk đã tước đi quân bài duy nhất của Ukraine trong các cuộc đàm phán. Báo Anh Daily Mail tiếp tục đưa dòng tít: người Nga tiến quân chiến thắng vào quảng trường chính của Suza. Repubblica của Italia không nằm ngoài cuộc chơi. Quy mô vượt trội của Nga trong sản xuất thiết bị quân sự là chưa từng có. Còn báo Newsweek của Mỹ thì sao? Vị thế của Ukraine ngày càng suy yếu hơn khi Nga giành lại hoàn toàn Kursk sau những rạn nứt với Donald Trump.